Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao trong suốt nhiều năm qua, dù kinh tế thế giới biến động thế nào, chiến tranh hay hòa bình, vẫn có một loại tài sản âm thầm tăng giá một cách bền bỉ? Đó chính là vàng. Nhưng câu chuyện hôm nay không chỉ dừng lại ở việc vàng tăng giá. Câu chuyện thực sự nằm ở một kế hoạch lớn hơn, một ván cờ địa chính trị đang được một quốc gia âm thầm triển khai suốt hơn một thập kỷ. Năm 2015, thế giới tài chính chấn động khi Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc BOC đột ngột công bố dự trữ vàng của họ đã tăng gần 60% chỉ sau vài năm im lặng, từ khoảng 1.054 tấn. Con số nhảy vọt lên 1.658 tấn. Và đó, thưa quý vị và các bạn, mới chỉ là phát súng lệnh đầu tiên. Đến đầu năm 2025 này, con số đó đã vượt ngưỡng 2.300 tấn một cách công khai. Hơn 1.200 tấn vàng đã được thu gom chỉ trong hơn một thập kỷ. Con số thực tế còn lớn hơn thế nào? Và câu hỏi quan trọng nhất là tại sao? Tại sao Trung Quốc lại làm điều này? Đây không phải là một hoạt động đầu tư thông thường. Đây là một chiến lược mang tầm vóc thế kỷ. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã ván cờ này, một ván cờ có thể định hình lại toàn bộ trật tự tài chính toàn cầu. Hãy ở lại đến cuối, vì mảnh ghép cuối cùng, yếu tố ẩn giấu ít ai ngờ tới, sẽ là chìa khóa để hiểu được cú sốc tăng giá vàng sắp tới. Tôi nhớ về câu chuyện của ông Minh, một nhà đầu tư lâu năm ở Hà Nội. Suốt cuộc đời mình, ông tin vào một nguyên tắc đơn giản được cha ông truyền lại: có tiền thì mua vàng. Khi thị trường chứng khoán thăng hoa, bạn bè ông cười chê sự lựa chọn cổ hủ đó. Khi bất động sản sốt nóng, người ta nói ông đã bỏ lỡ cơ hội đổi đời. Nhưng ông Minh vẫn kiên định. Ông nói với tôi, giấy có thể cháy, công ty có thể phá sản, nhưng vàng thì vẫn là vàng. Sự khôn ngoan dân gian đó, tưởng chừng đơn giản, lại phản ánh một sự thật sâu sắc mà các đế chế tài chính lớn nhất đang âm thầm thực hiện. Trong khi chúng ta, những nhà đầu tư nhỏ lẻ, bị cuốn vào vòng xoáy của cổ phiếu, trái phiếu, của những con số nhảy múa trên bảng điện tử, thì ở một quy mô lớn hơn rất nhiều, một cuộc tích cóp phòng cơ vĩ đại đang diễn ra. Trung Quốc, với tầm nhìn của một kỳ thủ cờ vây, không chỉ mua vàng như một tài sản. Họ đang thu gom vàng như một vũ khí chiến lược, một tấm khiên bảo vệ và một chiếc chìa khóa để mở ra cánh cửa một trật tự thế giới mới. Câu chuyện của ông Minh và câu chuyện của Trung Quốc tuy khác nhau về quy mô, nhưng lại có chung một mẫu số: niềm tin vào giá trị thực và sự chuẩn bị cho một tương lai đầy biến động. Và để hiểu được tương lai đó, chúng ta phải quay ngược lại quá khứ, tìm về gốc rễ của ván cờ tiền tệ này. Để hiểu được hành động của Trung Quốc, trước hết chúng ta phải hiểu được sân khấu mà họ đang trình diễn. Đó là hệ thống tài chính toàn cầu xoay quanh đồng đô la Mỹ. Kể từ Hiệp định Bretton Woods sau Thế chiến thứ hai, và đặc biệt là sau cú sốc Nixon năm 1971 khi Mỹ từ bỏ bản vị vàng, đồng đô la đã trở thành vua. Mọi giao dịch quan trọng, từ dầu mỏ đến hàng hóa, đều được định giá bằng đô la. Các quốc gia tích trữ đô la như một loại dự trữ ngoại hối an toàn. Điều này mang lại cho nước Mỹ một quyền lực vô song, hay còn gọi là đặc quyền cắt cổ. Họ có thể in tiền gần như không giới hạn để chi trả cho các khoản nợ của mình, trong khi phần còn lại của thế giới phải lao động thực sự để kiếm được những đồng đô la đó. Bạn có thấy sự bất công ở đây không? Trung Quốc, với tư cách là công xưởng của thế giới và là chủ nợ lớn nhất của Mỹ, hiểu rõ sự mong manh của hệ thống này hơn ai hết. Họ nắm trong tay hàng nghìn tỷ đô la trái phiếu chính phủ Mỹ. Nhưng họ cũng nhận ra rằng, giá trị của những tờ giấy xanh đó phụ thuộc hoàn toàn vào niềm tin và khả năng trả nợ của Washington. Một khi cỗ máy in tiền của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, hoạt động quá công suất, lạm phát sẽ ăn mòn giá trị của khối tài sản khổng lồ này. Đó là một rủi ro hiện hữu, một quả bom nổ chậm đặt ngay dưới nền móng kinh tế của họ. Và họ quyết định phải hành động. Đó chính là khởi đầu của cuộc trường chinh tích lũy vàng. Hành động đầu tiên và rõ ràng nhất chính là chiến dịch mua vàng cấp nhà nước một cách có hệ thống. Như tôi đã đề cập ở đầu video, những con số mà BOC công bố đã gây sốc. Từ hơn 1.000 tấn lên hơn 2.300 tấn chỉ trong một thập kỷ, tăng hơn 1.200 tấn. Để bạn dễ hình dung, con số này tương đương với toàn bộ số vàng mà các quốc gia như Nhật Bản và Ấn Độ cộng lại đang nắm giữ. Nhưng đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Rất nhiều chuyên gia quốc tế tin rằng con số thực tế mà Trung Quốc nắm giữ còn lớn hơn nhiều, có thể được cất giấu trong các tài khoản của quân đội.
các doanh nghiệp nhà nước và các quỹ đầu tư quốc gia mà không cần báo cáo công khai. Họ mua một cách lặng lẽ, không ồn ào, thường mua vào những đợt giá điều chỉnh để tránh gây chú ý và làm thị trường biến động. Đây không phải là hành vi của một nhà đầu cơ, mà là của một nhà kiến tạo chiến lược. Mục tiêu đầu tiên rất rõ ràng, đa dạng hóa dự trữ, giảm sự phụ thuộc chết người vào đồng đô la Mỹ. Họ đang đổi những tờ giấy xanh có nguy cơ mất giá để lấy về thứ kim loại quý đã tồn tại như một biểu tượng của sự giàu có và quyền lực trong suốt 5.000 năm lịch sử nhân loại. Nhưng nếu chỉ mua và cất vào kho thì đó mới là một chiến lược phòng thủ. Trung Quốc còn muốn nhiều hơn thế. Họ muốn tấn công, muốn thay đổi luật chơi. Và vũ khí thứ hai của họ chính là việc xây dựng một hệ sinh thái vàng hoàn chỉnh ngay tại sân nhà. Sàn giao dịch vàng Thượng Hải (SGE) ra đời và nhanh chóng trở thành sàn giao dịch vàng vật chất lớn nhất thế giới. Không giống như các sàn giao dịch ở London hay New York, nơi phần lớn các hợp đồng là giao dịch trên giấy, SGE tập trung vào vàng thật. Ai giao dịch trên sàn này đều biết rằng họ có thể yêu cầu nhận vàng vật chất bất cứ lúc nào. Điều này tạo ra một sự khác biệt vô cùng lớn. Nó mang lại sự minh bạch và tin cậy. Bên cạnh đó, họ khuyến khích người dân tích trữ vàng. Các ngân hàng tung ra vô số sản phẩm tiết kiệm vàng. Các kênh truyền hình nhà nước liên tục nói về lợi ích của việc giữ vàng. Từ những miếng vàng nhỏ, những đồng xu kỷ niệm, cho đến các quỹ ETF vàng nội địa, mọi thứ đều được tạo điều kiện để người dân Trung Quốc có thể dễ dàng tiếp cận và sở hữu kim loại quý này. Ước tính, lượng vàng do người dân Trung Quốc nắm giữ có thể lên tới hàng chục nghìn tấn, một con số khổng lồ. Bạn có tự hỏi tại sao một chính phủ lại khuyến khích người dân làm điều đó không? Bởi vì khi cần, lượng vàng trong dân chính là một nguồn lực dự trữ chiến lược quốc gia. Nó tạo ra một độ sâu cho thị trường, một nền tảng vững chắc để hỗ trợ cho tham vọng lớn hơn. Và đây chính là tham vọng cốt lõi, là nước cờ cuối cùng trong ván cờ này, thiết lập một sân chơi quốc tế mới cho vàng, thách thức sự thống trị của hệ thống petrodollar. Trung Quốc không chỉ muốn là nơi cất giữ vàng của thế giới, họ muốn trở thành nơi định giá vàng của thế giới, và xa hơn nữa, dùng vàng để bảo trợ cho đồng nhân dân tệ trong các giao dịch quốc tế. Hãy suy nghĩ về điều này, Trung Quốc hiện là nhà nhập khẩu dầu mỏ lớn nhất thế giới, đồng thời là đối tác thương mại hàng đầu của rất nhiều quốc gia sản xuất tài nguyên. Họ đang dần dần thuyết phục các đối tác như Nga, Ả Rập Xê Út, Iran giao dịch bằng đồng nhân dân tệ. Nhưng làm thế nào để các quốc gia khác tin tưởng vào một đồng tiền vẫn còn bị kiểm soát chặt chẽ? Câu trả lời chính là vàng. Trung Quốc đã tung ra các hợp đồng dầu mỏ tương lai bằng nhân dân tệ trên sàn Thượng Hải, và điều đặc biệt là các hợp đồng này có thể chuyển đổi hoàn toàn ra vàng vật chất. Đây là một đòn đánh trực diện vào hệ thống petrodollar. Về cơ bản, Trung Quốc đang nói với thế giới rằng, hãy bán tài nguyên cho chúng tôi, nhận lấy nhân dân tệ. Nếu các bạn không tin vào đồng tiền của chúng tôi, các bạn có thể đổi nó ra vàng thật tại Thượng Hải. Điều này tạo ra một vòng tuần hoàn khép kín, dầu mỏ đổi lấy nhân dân tệ, và nhân dân tệ được bảo chứng bằng vàng. Một bản vị vàng kiểu mới đang dần hình thành ở phương Đông. Khi ngày càng nhiều quốc gia tham gia vào hệ thống này, nhu cầu đối với đồng đô la sẽ giảm xuống, và nhu cầu đối với vàng sẽ tăng giá một cách phi mã. Đó chính là lúc sự thống trị của hệ thống tài chính phương Tây thực sự bị lung lay. Bạn có nhận ra quy mô của sự thay đổi này không? Nó không chỉ là sự tăng giá của một loại tài sản, nó là sự dịch chuyển quyền lực kinh tế toàn cầu. Và đây là yếu tố ẩn giấu mà tôi đã nhắc đến, mảnh ghép cuối cùng mà rất ít người để ý. Đó là mối liên kết giữa vàng và đồng tiền kỹ thuật số của Ngân hàng Trung ương, CBDC. Trung Quốc là một trong những quốc gia đi đầu thế giới trong việc phát triển đồng nhân dân tệ kỹ thuật số, hay ECNI. Tại sao lại như vậy? Hãy tưởng tượng một tương lai nơi ECNI được sử dụng trong các giao dịch xuyên biên giới. Nó nhanh hơn, rẻ hơn và hoàn toàn có thể lập trình được. Nhưng để nó được chấp nhận trên toàn cầu, nó cần một thứ còn thiếu ở đồng tiền pháp định thông thường: sự tin cậy tuyệt đối, thứ không phụ thuộc vào chính sách của bất kỳ chính phủ nào. Và đó là lúc vàng xuất hiện. Có một khả năng rất lớn rằng Trung Quốc đang lên kế hoạch để đồng ECNI trong tương lai sẽ được bảo chứng một phần hoặc toàn phần bằng kho dự trữ vàng khổng lồ của họ. Một đồng tiền kỹ thuật số, hiệu quả, được hậu thuẫn bởi một tài sản vật chất không thể bị in ra. Đây sẽ là một sự kết hợp không thể đánh bại. Nó sẽ giải quyết được bài toán về niềm tin, vượt qua được hệ thống SWIFT do Mỹ kiểm soát,
và tạo ra một đối trọng thực sự với đồng đô la kỹ thuật số trong tương lai. Khi kịch bản này xảy ra, nhu cầu đối với vàng sẽ không chỉ đến từ các ngân hàng trung ương hay các nhà đầu tư nữa, mà nó sẽ đến từ nền tảng của một hệ thống tiền tệ toàn cầu mới. Lúc đó, chúng ta sẽ không nói về việc vàng tăng giá lên 3.000 hay 5.000 đô la một ounce. Chúng ta sẽ phải định giá lại hoàn toàn vai trò của nó trong nền kinh tế. Đó chính là cú sốc cuối cùng, là mục tiêu sâu xa nhất của ván cờ vàng mà Trung Quốc đã kiên nhẫn theo đuổi. Vậy, chúng ta đã thấy gì qua hành trình vừa rồi? 1. Trung Quốc không chỉ đơn thuần là mua vàng. Họ đang thực hiện một cuộc cách mạng chiến lược để giảm sự phụ thuộc vào đô la Mỹ. 2. Họ không chỉ tích trữ, họ đang xây dựng cả một hệ sinh thái từ sàn giao dịch Thượng Hải đến việc khuyến khích người dân nhằm giành lấy quyền định giá vàng toàn cầu. Và 3. Mục tiêu cuối cùng không chỉ là sự giàu có, mà là dùng vàng làm nền tảng cho một trật tự tài chính mới, nơi đồng nhân dân tệ, có thể là dưới dạng kỹ thuật số, đóng vai trò trung tâm. Đây là một ván cờ dài hơi, được tính toán bằng thập kỷ chứ không phải bằng năm. Cuộc đua thầm lặng này sẽ là yếu tố quyết định đến sự tăng giá của vàng trong tương lai. Một sự tăng giá không chỉ đến từ lạm phát hay khủng hoảng, mà đến từ sự tái cấu trúc quyền lực địa chính trị. Cuối cùng, câu chuyện của ông Minh và chiến lược của Trung Quốc dạy chúng ta một bài học vượt thời gian. Trong một thế giới đầy những lời hứa hẹn trên giấy, chỉ có những giá trị thực, những tài sản hữu hình như vàng mới có thể đứng vững trước thử thách của lịch sử. Đầu tư không phải là một canh bạc may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức và tầm nhìn. Hiểu được những chuyển động ngầm của dòng tiền toàn cầu chính là chìa khóa để bảo vệ và phát triển tài sản của bạn. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích tài chính sâu sắc và chuẩn xác nhất, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.